Chào mừng các bạn quay trở lại với Khoa học và Khám phá. Một vùng đại dương nổi tiếng với nhiều vụ nuốt trọn các con tàu hoặc máy bay đã thu hút sự chú ý đặc biệt của các nhà khoa học trong nhiều thập kỷ qua. Nhưng liệu có bất kỳ sự thật nào đằng sau những câu chuyện đó? Khu vực đại dương này với tên gọi Bermuda, nổi tiếng là đáng sợ, nằm ngoài khơi bờ biển phía đông nam của Hoa Kỳ. Rất nhiều các con tàu chạy qua khu vực đại dương này rồi biến mất mà không để lại dấu vết. Các chuyến bay trên mặt nước nhấp nháy từ màn hình radar và mất hút sau đó. Những diễn biến bí ẩn này đã gợi lên cho chúng ta câu chuyện về sự can thiệp của thế lực siêu nhiên nào đó, những vụ bắt cóc người ngoài hành tinh, hay có thể đó là một khu vực nằm ngoài giới hạn bình thường mà vật lý có thể nhận thức được. Người ta nói rằng tam giác quỷ Bermuda là một nơi bị ma ám. Tất nhiên, đó chỉ là một phiên bản của câu chuyện. Tam giác quỷ Bermuda là nơi xảy ra một số vụ mất tích hàng không và hải quân cấp cao và vẫn chưa có lời giải đáp. Đành rằng nơi suối quẩy này có thể gây ra những sự cố tai hại, nhưng điều đáng nghi ngờ là trên thực tế người ta thống kê thì không phải là như vậy. Tuy nhiên, trong những năm qua, một số người đã đưa ra những lời giải thích hợp lý về mặt khoa học cho những vụ mất tích của tàu và máy bay ở khu vực tam giác quỷ Bermuda. Tóm lại, khu vực đại dương này là một nơi nguy hiểm, xét cho cùng, những sự cố xảy ra đến hôm nay cũng không lấy làm lạ. Bắc Đại Tây Dương là vùng nước thường có bão, do đó không thể đảm bảo an toàn được. Tam giác Bermuda là cái tên được gọi phổ biến nhất, trải dài giữa Miami, San Juan, Puerto Rico và đảo Bermuda. Nó bao gồm hàng trăm ngàn km vuông ở phía Bắc Đại Tây Dương. Về tổng thể, đây là một khu vực tương đối rộng lớn. Khu vực này cũng chứng kiến lưu lượng lớn các tàu đến và đi từ bờ đông và vịnh Mexico. Tam giác quỷ Bermuda được đặt tên trong một bài báo vào năm 1964 trên tạp chí Agezi, tức đoàn tàu buôn, đưa tin về một số vụ mất tích trong khu vực. Bài báo Tam giác quỷ Bermuda chết chóc đã nhấn mạnh rất nhiều vào tính chất bí ẩn của khu vực, nhưng lại không đưa ra bất kỳ lời giải thích nào. Bài báo kể về sự biến mất của tàu USS Cyclops, một tàu tiếp liệu của Hải quân Mỹ vào năm 1918, việc máy bay ném bom bị mất tích trong một cuộc chạy thực tế vào năm 1945, cũng như một trong những máy bay tìm kiếm và cứu nạn được gửi tới khu vực này sau đó. Ngày nay, những sự cố liên tiếp xảy ra đó đã trở thành một phần truyền thuyết về tam giác quỷ Bermuda. Những câu chuyện này thường được lồng ghép lại với nhau để gợi ý về một thứ gì đó hoang sơ ẩn nấp bên dưới bề mặt Đại Tây Dương. Từ việc giải thích do từ tính cho đến những quả bong bóng nguy hiểm nổi lên từ đáy đại dương. Một số lời giải thích thực tế hơn cho hiện tượng này, ngoài những lời giải thích về thế lực siêu nhiên nào đó, đã được đề cập tới trong nhiều năm qua. Thực tế là khu vực tam giác quỷ Bermuda là nơi có nhiều tuyến đường buôn bán tấp nập, điều đó có thể giải thích cho những câu chuyện bí ẩn. Bất kỳ khu vực nào có nhiều tàu bè qua lại thì nhất định sẽ gặp nhiều tai nạn hơn là một nơi có ít hoạt động hơn. Từ đó suy rộng ra thực tế là tam giác quỷ Bermuda thường bị bão quét qua và không khó để hiểu tại sao đôi khi tàu có thể bị chìm ở đó. Một lời giải thích phổ biến khác cho tam giác quỷ Bermuda là dựa vào từ tính. Cực bắc từ trường của trái đất không giống với cực bắc địa lý của nó, có nghĩa là la bàn thường không chỉ chính xác về phía bắc. Nó chỉ chạy dọc theo đường kinh đông, và dọc theo từ tính khu vực địa lý phía bắc thì la bàn mới thực sự chính xác. Có một dòng nước mạnh mẽ chảy từ hồ Superior xuống biển, qua vịnh Mexico gần tam giác quỷ Bermuda. Một giả thuyết cho rằng, những người hành nghề thủy quân lục chiến thường quen với việc tính toán sự sai lệch trong số đo la bàn của họ, và có thể mắc sai lầm khi ở rất gần đường vùng nhạy cảm, khiến họ đi chệch hướng. Biển Caribe là vùng nước nông có nhiều hòn đảo, lỗi điều hướng có thể dẫn đến việc tàu thuyền mắc cạn trên các bãi cạn ngầm. Một giả thuyết khác cho rằng, tam giác quỷ Bermuda có thể là nơi có từ trường dị thường với quy mô lớn. Khu vực này có các đường sức tử của trái đất bị cong và xoắn. Điều này cũng có thể gây ra lỗi điều hướng. Tuy nhiên, cũng như kinh nghiệm của người đi trước, không có bằng chứng nào cho thấy tam giác quỷ Bermuda chứa bất kỳ nhiễu từ trường bất thường nào. Điều này có thể thấy rõ khi nhìn vào bản đồ từ tính của khu vực. Gần đây, một số nhà khoa học cho rằng các vụ chìm tàu ở tam giác quỷ Bermuda có thể là do các bong bóng lớn được giải phóng từ các mỏ khí metan dưới đáy biển.
Không có bằng chứng nào về việc giải phóng khí metan gần đây từ khu vực xung quanh tam giác quỷ Bermuda, mặc dù cơ chế này có ý nghĩa nhất định. Lần cuối cùng hiện tượng tương tự đó xảy ra là vào khoảng 15.000 năm trước, theo nhà địa chất Bill Dillon của Cơ quan Khảo sát Địa chất Hoa Kỳ. Một lời giải thích khác cho tam giác quỷ Bermuda là sự hiện diện của những con sóng hung dữ đã được kiểm chứng trên báo. Những con sóng khổng lồ này có thể hình thành một cách bất ngờ và tăng gấp 2 hoặc thậm chí 3 lần so với các con sóng xung quanh. Theo báo cáo trên trang Vice, các nhà nghiên cứu người Anh đã sử dụng các mô hình phòng thí nghiệm và máy tính để mô phỏng tác động của những con sóng cao hơn 30 mét đối với các con tàu như một phần của cuộc điều tra về tam giác quỷ Bermuda. Một nhà nghiên cứu đưa ra giả thuyết rằng những con tàu dài có thể bị mắc kẹt giữa hai đỉnh sóng mà không có gì đỡ ở bên dưới nên bị bẻ làm đôi. Tuy nhiên, dù là những con sóng dữ đó có khả năng lật úp hoặc đánh vỡ bất kỳ con tàu nào, nhưng trong thực tế, chúng ta không có bằng chứng xác thực nào liên quan đến bất kỳ thảm họa hải quân nào ở tam giác quỷ Bermuda. Chính phủ Hoa Kỳ không công nhận tam giác Bermuda và khu vực này không xuất hiện trên bất kỳ bản đồ chính thức nào. Cảnh sát biển và Bộ Quốc phòng đã nhiều lần kiểm soát và để chống cho khu vực này hoặc hạn chế những truyền thuyết của nó, hay không xem điều đó có bất kỳ ý nghĩa quá lớn nào. Hơn nữa, sau khi tính đến lượng giao thông đi qua, không có bằng chứng nào cho thấy khu vực này có tỷ lệ thảm họa hàng hải hoặc hàng không cao hơn bất kỳ nơi nào khác trên thế giới. Lời giải thích cuối cùng cho tam giác quỷ Bermuda có thể thực sự không nằm ở đại dương, mà là ở trong tâm trí của chúng ta. Tâm trí của chúng ta thường thiên về các sự kiện kỳ lạ hoặc đáng nhớ và gặp khó khăn trong việc tính toán chính xác các sai lệch thống kê. Ví dụ, chúng ta có nhiều khả năng nhớ những điều có vẻ thu hút, chẳng hạn như một con tàu biến mất mà không có lời giải thích, hơn là những điều bình thường khác, ví như là một con tàu chìm trong một cơn bão. Và một khi điều gì đó để lại ấn tượng với chúng ta, nó có thể làm gia tăng sự chú ý của chúng ta hơn nữa. Hiện tượng đó được gọi là ảo giác tần số, đôi khi được gọi là hiệu ứng Bader-Meinhof. Về cơ bản, khi chúng ta đã được giới thiệu về một thứ gì đó một lần, chúng ta có xu hướng chú ý đến nó thường xuyên hơn ở xung quanh mình. Điều đó có thể khiến chúng ta nghĩ rằng bất cứ điều gì chúng ta nhận thấy dường như càng ngày càng phổ biến, nhưng thực tế là vì chúng ta chú ý đến nó nhiều hơn. Dù là giải thích về mặt tâm linh hay cách nào khác, thì bất cứ điều gì cũng không thể chịu trách nhiệm cho truyền thuyết về tam giác quỷ Bermuda. Chúng ta nên nhớ rằng, chưa bao giờ có bằng chứng nào cho thấy khu vực này nguy hiểm hơn bất kỳ nơi nào khác. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thấy video này hay, đừng quên like và đăng ký để nhận những video mới nhất từ khoa học và khám phá nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.